Các bác nghĩ cái lỗ trên bồn này vô dụng sao? Không nhé, em sẽ biến nó thành có dụng. Chỉ nhờ vòi bơm hút nước rửa chén gắn bồn này, từ khi sử dụng vòi bơm hút nước rửa chén này, em không phải nhiều lần bổ sung nước rửa chén nữa, mà vài tháng, một năm mới phải thay can mới. Từ khi có cái vòi này, bồn rửa chén nhà em nhìn sang trọng, còn gọn gàng hơn. Đặc biệt vòi bơm hút rất mạnh, dẫn nước rửa chén từ dưới lên trong tích tắc. Đi kèm vòi có dây dẫn bằng silicone dài tận 120cm, đảm bảo đầu hút luôn chìm tới đáy, và có thêm một đầu nắp phù hợp với cỡ chai to, cỡ can đựng. Hơn thế, chất liệu vòi lại bằng inox 304 cao cấp, không gỉ. Vòi bơm hút này có thể xoay được 360 độ thoải mái, xoay tùy chỉnh. Sản phẩm lắp đặt dễ dàng, chỉ cần luồng dây qua lỗ nối với dầu bơm rồi vặn cố định lại cho đầu hút vào chai hoặc can nước rửa chén là xong. Vòi bơm hút nước rửa chén gắn bồn, trợ thủ đắc lực trong căn bếp mọi gia đình. Nhanh tay đặt hàng, giảm giá 50% cho 30 khách hàng nhanh tay nhất.